Mến chào tất cả bạn yêu lan. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một chủ đề, đó là chúng ta sẽ tách những cây hồ điệp con ở trên thân cây già. Ở đây sẽ có nhiều kiểu cây. Kiểu cây thứ nhất là cái cây hồ điệp, cái thân chính của nó vẫn phát triển bình thường và nó đẻ ra một cái thân con. Và trên thân con này thì nó bắt đầu mọc rễ rồi, và thậm chí nó còn ra cả một cái ngồng hoa nữa. Cây này thì là cây hồ điệp mà thân chính của nó đã hư lá nha các bạn. Đây, và đã mọc ra một thân con và nó bắt đầu ra rễ. Và một điều đặt ra là chúng ta không thể đỡ những cây hồ điệp như thế này nó dính với thân mẹ. Thứ nhất, nó sẽ cực kỳ mất thẩm mỹ, đúng không? Và thứ hai thì cây hồ điệp nó sẽ khó phát triển, bởi vì các bạn thấy giữa cái thân chính và cái thân con đó, thì thân con nó sẽ phát triển rễ, thậm chí là nó đâm vào trong thân chính, và chắc chắn nó không ổn rồi. Vậy thì chúng ta sẽ làm một việc đau lòng nha các bạn, là chúng ta sẽ tách những cái cây con này ra khỏi cây mẹ, và chúng ta sẽ trồng vào một chậu mới, cho nó ra ở riêng, đúng không? Để nó có sự trưởng thành và khôn lớn. Vậy thì cách chúng ta làm như thế nào, chúng ta chăm sóc ra sao, thì đó sẽ là chủ đề mà mình muốn nói hôm nay nha các bạn. Đầu tiên các bạn dùng tay, chúng ta sẽ tách những cây con này ra. Các bạn, chúng ta hết sức là nhẹ nhàng. Đó, chúng ta sẽ tách ra. Các bạn nhìn cái vết này, nó vẫn còn, đúng không? Và các bạn có thể dùng kéo. Chúng ta sẽ dễ dàng chúng ta cắt đứt cái phần nối liền giữa cái thân cây con và cây mẹ nha. Rồi các bạn dùng kéo nha các bạn, chúng ta cắt cái phần nối ra. Đó. Wow, chúng ta sẽ được một cái cây con như thế này, đúng không? Và một cây mẹ thì chúng ta sẽ tiếp tục chăm sóc và nó sẽ tiếp tục ra cái chồi mới nha. Chúng ta sẽ tạm thời bỏ xuống. Và các bạn thấy ở đây này, nó đã ra những cái vồi, những cái rễ mới này. Và các bạn thấy thực sự là cái cây này là cây chúng ta nên trồng mới để nó có thể phát triển thành một cây rất là tuyệt vời nha. Và đây là cây thứ hai nha các bạn. Các bạn thấy cái rễ này nằm ở phía trong này, chúng ta buộc phải cắt bỏ cái rễ của cây chính nha. Nếu không thì thực sự là chúng ta khó mà lấy được cái cây con ra. Đó, các bạn cắt bỏ rễ này đi. Rồi, mình thấy cái rễ của cây con là bám xuống ở phía dưới này rồi, đúng không? Bám chặt phía dưới này rồi. Và đầu tiên thì các bạn thấy cái vết nối giữa cây con và cây lớn á, thì nó khá là rõ ràng. Và các bạn có thể chúng ta dùng kéo, chúng ta sẽ cắt làm hai luôn nha, để ta phân ra luôn. Đó, ta cắt mạnh làm hai ra. Và các bạn thấy điều gì? Chúng ta dựa ra, người ta thấy lấy được cái rễ lên nha. Nhưng mà cái rễ con này nó bám khá là chắc nha các bạn. Đó, các bạn chúng ta phải cẩn thận một chút. Đây, mình xoay lại ở phía bên này để các bạn thấy cái rễ con thứ hai nó còn bị dính ở giữa cái rễ lớn, hai cái rễ lớn này. Các bạn cắt ra, bởi vì cây lớn nó sẽ phát triển dễ hơn. Đó, chúng ta dễ dàng lấy được cái rễ ra, đúng không? Rồi, chúng ta xoay lại phía bên đây một lần nữa nè. Và chúng ta thấy rễ này nó vẫn bám giữa hai cái rễ nha, hai cái rễ của cái cây chính á. Các bạn nên cắt bỏ ra đi. Đây, cắt bỏ nó luôn. Đó, nó đã bám chặt xuống rồi. Wow. Như vậy cái rễ này các bạn nhìn thấy thế nào? Nó bám xuống cả một đoạn dài nha. Rễ này thì mới bắt đầu thôi. Nếu chúng ta đợi thời gian nữa thì chúng ta tách thì thực sự là khó, đúng không? Như vậy đây là chúng ta đã tách được hai cái cây con rồi các bạn. Chúng ta sẽ tiếp tục tách một số cây khác để trồng nha. Và chắc chắn cái cây khó tách nhất sẽ là cái cây này, bởi vì nó vừa có rễ nhiều này, rồi nó vừa có cả cái ngồng hoa nữa. Do đó chúng ta hết sức là cẩn thận khi chúng ta tách cái cây này nha. Và đây là cây thứ ba. Cây này thì các bạn buộc phải hy sinh một số rễ rồi, đúng chưa các bạn? Chúng ta sẽ cắt bỏ những cái rễ của cây chính này. Thật sự là nó phí, nhưng mà nếu chúng ta không cắt bỏ thì chúng ta không thể nào lôi được cái cây nhỏ ra đâu nha. Chúng ta phải chấp nhận đau thương nha các bạn. Đó, một cái rễ thứ hai luôn. Và bây giờ các bạn thấy cái rễ này này, rễ này chính là cái rễ của cái cây con, đúng không? Đó, chúng ta sẽ giữ lại. Cái rễ này cũng là rễ cây con luôn. Đây là đâm thẳng xuống rồi. Đây, nó đâm thẳng xuống vào cái gốc cây luôn rồi. Giá thợ luôn. Rồi như vậy bên này chúng ta sẽ xử lý được.
Chúng ta xoay bên này các bạn. Bên này thì các bạn thấy điều gì? Ta thấy rằng nó sẽ có một số rễ nó đã bò xuống rồi này, rất là chắc luôn. Cái này vô cùng khó nha các bạn. Ta phải dùng nhiều cách để chúng ta cắt. Đây. Cuối cùng ta sẽ lôi được nó ra đúng không? Wow, đây. Như vậy chúng ta đã lôi được cái cây con này ra rồi này. Chúng ta chấp nhận nó bị đứt một vài rễ nha, bởi vì cái phần rễ còn lại của nó còn khá là nhiều. Và các bạn thấy điều gì? Trên cây con này thì nó có một cái ngọn hoa luôn nha. Vậy thì chúng ta sẽ phát triển cây này riêng, và còn lại cây mẹ. Đó, các bạn nhìn thấy không? Cây mẹ bây giờ nhìn có vẻ đẹp hơn rồi, nhưng mà nó sẽ mất cân đối nha. Chúng ta bắt cắt bỏ thêm những cái lá này để chúng ta trồng lại sau. Bây giờ chúng ta sẽ nói đến việc chúng ta xử lý những cây con này để chúng ta trồng. Đây, như vậy là mình đã cắt được 3 cây nữa mà. Đây, 1, 2 này. Đó, và đây là 3 cây con luôn. Như vậy phần tiếp theo là mình sẽ tiến hành trồng. Các bạn chuẩn bị cho mình những cái cốc nhựa thế này. Điều quan trọng là các bạn không đục hết lỗ ở dưới nha. Các bạn sẽ chưa làm đoạn. Ở đây chúng ta sẽ cho một ít nước vào và chúng ta sẽ đợi gió thở, thì cây lúc nào nó sẽ có đủ độ ẩm để phát triển nha. Rồi, ta có 1 này, 2, 3, 4 đúng không? Chúng ta sẽ trồng 4 cây. Và các bạn còn chuẩn bị một ít xốp, hay chúng ta còn gọi là mút đó. Các bạn có thể chúng ta sẽ bẻ cho vào những cái chậu như thế này. Nó nằm ở phía dưới và nó giúp cho cái chậu sẽ cực kỳ thông thoáng nha các bạn. Tiếp theo là các bạn dùng than nha. Than chúng ta đã ngâm bằng vôi rồi, chúng ta sẽ cho vào những cái cốc thế này. Và chúng ta biết rằng than nó thực sự là cực kỳ quan trọng. Nó là một trong những giá thở mà chúng ta không thể thay thế nha. Các bạn có thể trồng bằng nhiều loại khác, tuy nhiên than nó vẫn là một trong những giá thở mà chúng ta thấy nó cực kỳ ok nha các bạn. Vì sao mà nói như vậy? Bởi vì than nó sẽ giúp cho cái bộ rễ của cây nó phát triển rất là tốt, và nó không bao giờ bị nấm bệnh. Thì đó là một trong những điều hết sức là quan trọng khi chúng ta trồng một cái cây lan hồ điệp, đúng không? Đây, ta cho than vào. Có thể dùng một sợi dây nhôm nhé các bạn, để chúng ta sẽ đặt cây vào, chúng ta cố định. Đây, cây này ta đặt vào và chúng ta sẽ cố định nha. Dây nhôm thì khi cây lớn ta có thể mở ra rất là đơn giản luôn. Rồi, sau đó thì các bạn chúng ta sẽ cho than vào. Cây chúng ta không nên trồng quá thấp nha các bạn, chúng ta phải trồng cao để sau này cây nó sẽ dễ phát triển, và rễ của nó thì nằm ở phía trên, nó khá là đẹp ha. Ta không cần phải trồng quá thấp đâu. Đó, như vậy là chúng ta thấy đã thể chiên được gần như là nó rất là đầy rồi đúng không? Ta sẽ lấy bớt cái chậu này đi. Ta vào hết xong một cái chậu nữa. Rồi, các bạn có thể cho một ít giếng để chúng ta giữ ẩm cho cây, và cây nó sẽ dễ phát triển nha. Đây, ta sẽ giữ ẩm cho cây luôn, và cho cái rễ này nó tiếp tục nó phát triển nha. Đó, chúng ta phải có sợi dây nhôm thế này nó mới giữ được cái cây đứng vững nha các bạn. Khi chúng ta tưới nó sẽ không bị nghiêng ngã, thì cây nó mới dễ dàng nó phát triển nữa. Wow, chúng ta sẽ có cái chậu đầu tiên nha, và mình sẽ tiếp tục thay cho những chậu khác tốt, đúng không? Đó, có nhiều cách để chúng ta chăm sóc một cái cây lan hồ điệp, cũng như cách chúng ta
sử dụng chậu, nó cũng rất là đa dạng nha các bạn. Đó. Rồi như thế này, sau đó các bạn cứ tiếp tục cho cái vốn này, nếu có rêu rừng thì nó sẽ tốt hơn. Và đây là kết quả nha các bạn, sau khi chúng ta vào chậu này. Đó, những cây hồ điệp rất là tơ, rất là non. Những cây này nó được xem là cây con nha. Đó, rất là đẹp luôn ha. Và chắc chắn những cây này chúng ta sẽ giúp cho cây nó phát triển rất là ok, đúng không? Đây nữa này. Wow. Và các bạn vào chậu rồi chúng ta sẽ dùng nha đam. Những bệ nha đam như thế này các bạn cắt và chúng ta sẽ rửa sạch rồi chúng ta xay lọc lấy nước để chúng ta tưới hàng ngày nha các bạn. Chúng ta tưới hàng ngày thì nó sẽ liên tục trong tuần đầu tiên thì cây nó phát triển rất là mạnh nha. Đó, rồi những tuần tiếp theo thì các bạn tưới bình thường. Chúng ta có thể kết hợp với GE nha đam rồi chúng ta kết hợp với GE gừng thì chúng ta sẽ giúp cho cây nó phát triển rửa cực kỳ nhanh luôn.